Có một điều rất lạ, chỉ vài sợi lông trên tay, vài sợi lông trên chân của một người phụ nữ, vậy mà người đời có thể vội vàng kết luận cả tính cách, cả tình yêu, thậm chí cả lòng trung thủy của họ. Bạn đã từng nghe câu này chưa? Phụ nữ nhiều lông tay, lông chân thường đa tình, sống theo cảm xúc và dễ ngoại tình. Nghe quen đúng không? Có người tin sái cổ, có người xem đó là kinh nghiệm nhìn người, nhưng cũng có những người phụ nữ chỉ vì điều ấy mà mang theo nỗi mặc cảm suốt nhiều năm trời. Họ bị nhìn bằng ánh mắt khác lạ, bị đánh giá khi chưa kịp cất lời, bị gắn cho những chiếc nhãn mà chính họ cũng không hiểu vì sao mình phải mang. Nhưng khoan, nếu chỉ nhìn vài đặc điểm bên ngoài mà biết được một con người sống thế nào, yêu ra sao, trung thủy hay thay lòng, thì có lẽ cuộc đời này đã chẳng có nhiều nước mắt đến thế. Sẽ chẳng có những người nhìn rất tử tế nhưng lại phản bội. Sẽ chẳng có những người tưởng như vô tâm nhưng lại yêu một người đến hết cuộc đời. Và càng không có những trái tim bị tổn thương chỉ vì đã tin vào vẻ ngoài. Sự thật là có những định kiến âm thầm giết chết sự tự tin của một người phụ nữ hơn bất kỳ lời xúc phạm nào. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nói về một chủ đề khiến rất nhiều người tò mò, nhưng cũng khiến rất nhiều người chạnh lòng. Liệu phụ nữ nhiều lông tay, lông chân có thật sự là người đa tình và dễ ngoại tình, hay đó chỉ là một lời phán xét quá vội của người đời? Họ ngại mặc váy ngắn, ngại đứng giữa đám đông, ngại để người khác chú ý đến đôi tay hay đôi chân của mình. Và điều đau lòng nhất không phải vì họ khác người, mà vì họ bị nhìn bằng ánh mắt phán xét trước khi được hiểu như một con người thực sự. Từ rất lâu, trong dân gian vẫn tồn tại nhiều quan niệm nhìn tướng đoán người. Người ta nhìn ánh mắt để đoán tâm tư, nhìn dáng đi để đoán số phận, nhìn nụ cười để đoán tính cách. Và rồi có cả những lời đồn rằng phụ nữ nhiều lông tay, lông chân là người có cá tính mạnh, sống thiên về cảm xúc, thậm chí còn bị gắn cho cái mác đa tình dễ thay lòng, dễ rung động trước người khác giới. Nhưng cuộc đời này, con người thật sự có đơn giản đến mức chỉ cần nhìn vài đặc điểm bên ngoài là đủ để kết luận cả nhân cách và tình yêu của họ hay không? Có những người phụ nữ cả đời mang tiếng oan chỉ vì những điều như thế. Họ bị đánh giá khi chưa kịp cất lời. Họ bị nhìn nhận qua vài tiêu chuẩn vô hình do người khác tạo ra. Nhưng nếu bạn đi đủ lâu, gặp đủ nhiều người, trải qua đủ nhiều đổ vỡ và hạnh phúc, bạn sẽ nhận ra một sự thật, ngoại hình chưa bao giờ là tấm bản đồ dẫn tới trái tim của một con người. Chuyện một người trung thủy hay không chưa bao giờ nằm ở lông tay nhiều hay ít, mái tóc dài hay ngắn, khuôn mặt đẹp hay bình thường. Điều quyết định một người sống thế nào nằm ở cách họ trưởng thành, cách họ yêu và những gì họ đã trải qua trong cuộc đời. Có những người phụ nữ vẻ ngoài mong manh, dịu dàng như cơn gió, nhưng trái tim lại dễ đổi thay. Ngược lại, có những người mạnh mẽ, gai góc, cá tính, nhưng một khi yêu thì yêu đến tận cùng. Họ có thể chịu đựng rất nhiều, hy sinh rất nhiều và giữ lòng mình trước vô số cám dỗ ngoài kia. Bởi tình yêu chưa bao giờ là câu chuyện của vẻ ngoài, tình yêu là câu chuyện của nhân cách. Có một điều rất lạ trong cuộc sống này, người ta thường dễ tin vào những điều truyền miệng hơn là chịu khó tìm hiểu sự thật. Chúng ta dễ nhìn một đặc điểm nào đó rồi vội vàng dán nhãn lên người khác. Chúng ta thích những kết luận nhanh bởi chúng giúp chúng ta cảm thấy mình hiểu mọi thứ. Nhưng con người đâu phải một bài toán có công thức sẵn. Không ai sinh ra đã được viết lên trán rằng người này trung thủy, người kia đa tình. Cuộc đời không đơn giản như vậy. Có những người phụ nữ nhiều lông tay, lông chân từng âm thầm chịu đựng mặc cảm suốt nhiều năm. Họ cố gắng che giấu cơ thể mình, cố thay đổi bản thân chỉ để giống số đông. Có người từng khóc vì những lời trêu chọc. Có người từng không dám nắm tay người mình thích chỉ vì sợ bị để ý. Có người từng tự hỏi mình có gì sai khi sinh ra như thế. Nhưng điều đau nhất không nằm ở vài sợi lông trên cơ thể. Điều đau nhất là cảm giác mình bị xem như một phiên bản không hoàn hảo của người khác. Và rồi cuộc đời lại có những nghịch lý rất buồn. Những người hay phán xét người khác bằng vẻ ngoài đôi khi lại là những người chưa từng học cách nhìn sâu vào tâm hồn. Họ nhìn một người phụ nữ cá tính rồi bảo chắc khó yêu. Họ nhìn một người phụ nữ nhiều lông tay, lông chân rồi bảo chắc mạnh mẽ, đa tình. Họ nhìn một người phụ nữ cười nhiều rồi cho rằng sống dễ dãi. Nhưng họ không biết phía sau nụ cười ấy là bao nhiêu lần tổn thương. Họ không biết phía sau vẻ mạnh mẽ ấy là những đêm cô đơn không ai nhìn thấy. Họ không biết có những người càng đau càng cười, càng tổn thương càng tỏ ra bình thản. Thế nên đừng bao giờ nghĩ rằng mình hiểu ai đó chỉ qua vẻ bề ngoài. Bởi điều dễ nhìn thấy nhất lại thường là điều ít nói lên sự thật nhất. Ngoại tình cũng vậy. Rất nhiều người nghĩ ngoại tình xảy ra vì một ai đó quá đa tình. Nhưng thực tế cuộc sống phức tạp hơn rất nhiều. Có những cuộc hôn nhân tan vỡ không phải vì người thứ ba hấp dẫn hơn. Có những người thay lòng không phải vì họ sinh ra đã trăng hoa. Đôi khi mọi thứ bắt đầu từ những điều rất nhỏ. Là sự vô tâm kéo dài nhiều năm.
là cảm giác bị bỏ quên ngay trong chính ngôi nhà của mình. Là những cuộc trò chuyện ngày càng ít đi, là việc hai con người sống chung nhưng trái tim đã ở rất xa nhau. Người ta không dễ bước ra khỏi một mối quan hệ nếu trong đó họ vẫn tìm thấy yêu thương. Điều khiến con người ta mệt mỏi nhất không phải là cãi nhau, mà là im lặng đến mức không còn muốn nói gì nữa. Im lặng đến mức chẳng ai muốn hiểu ai nữa. Và khi khoảng trống trong lòng quá lớn, con người dễ yếu lòng trước sự quan tâm đến từ nơi khác. Nhưng điều đó không liên quan đến việc lông tay nhiều hay ít. Nó liên quan đến cảm xúc, liên quan đến sự cô đơn, liên quan đến những điều sâu kín bên trong một con người. Có người từng nói, phụ nữ đáng sợ nhất không phải khi họ giận dữ, mà là khi họ đã quá thất vọng. Bởi giận dữ nghĩa là họ còn muốn thay đổi mọi thứ, còn thất vọng là khi họ bắt đầu buông bỏ trong im lặng. Có những người phụ nữ từng yêu hết lòng, hy sinh hết mình, chịu đựng đến cạn kiệt, nhưng cuối cùng thứ họ nhận lại chỉ là sự thờ ơ. Và rồi người ngoài nhìn vào sẽ nói họ thay đổi. Nhưng đâu ai biết thứ thay đổi họ không phải bản chất, mà là những tổn thương tích tụ quá lâu. Vậy nên nếu bạn từng nghe ai đó nói phụ nữ nhiều lông tay lông chân là người đa tình dễ ngoại tình, hãy bình tĩnh mỉm cười. Bởi nếu chỉ nhìn vài đặc điểm bên ngoài mà có thể biết được lòng người, có lẽ cuộc sống này đã không có nhiều tổn thương đến vậy. Chúng ta đau vì nhìn nhầm người. Chúng ta thất vọng vì đặt niềm tin sai chỗ. Chúng ta khóc vì tưởng rằng mình hiểu ai đó, nhưng cuối cùng lại nhận ra mình chưa từng hiểu. Con người là những câu chuyện dài, không phải vài nét phác họa đơn giản. Và có lẽ khi trưởng thành, điều quan trọng nhất không phải học cách đánh giá người khác thật nhanh, mà là học cách chậm lại để hiểu họ nhiều hơn. Bởi đôi khi phía sau một người phụ nữ mạnh mẽ là một trái tim rất mềm. Phía sau một vẻ ngoài khác biệt là một tâm hồn đầy tổn thương. Và phía sau những lời phán xét vô tình của người đời là những vết thương âm thầm chẳng ai thấy được. Đừng vội nhìn một người bằng ánh mắt định kiến, vì điều giữ chân một con người trong tình yêu chưa bao giờ là vẻ ngoài. Đó là tử tế, là chân thành, là cảm giác được yêu thương và trân trọng. Và nếu một ngày bạn gặp một người phụ nữ khác với những gì số đông cho là chuẩn, hãy nhớ rằng điều đáng để nhìn không phải đôi tay hay đôi chân của cô ấy. Hãy nhìn cách cô ấy đối xử với người khác khi không ai để ý. Hãy nhìn cách cô ấy yêu thương gia đình. Hãy nhìn cách cô ấy bước qua tổn thương mà vẫn giữ được sự tử tế. Bởi đến cuối cùng, thứ khiến một người ở lại không phải ngoại hình, mà là trái tim. Và thứ khiến một người rời đi cũng không phải ngoại hình, mà là cảm giác họ không còn được yêu nữa. Nếu bạn đọc đến đây, hãy nhớ một điều, đừng để những định kiến cũ kỹ quyết định cách bạn nhìn một con người. Vì ngoài kia có rất nhiều người đang phải sống trong mặc cảm chỉ vì vài lời nhận xét tưởng như vô hại. Và biết đâu, chỉ một sự thấu hiểu của bạn cũng đủ cứu một ai đó khỏi cảm giác tự ti kéo dài suốt nhiều năm. Nếu bạn đồng ý rằng con người xứng đáng được nhìn bằng trái tim thay vì những định kiến bề ngoài, hãy để lại một bình luận bên dưới. Vì đôi khi sự tử tế bắt đầu từ việc ngừng phán xét một người quá sớm.